Là đâu? Chúng ta đang ở bên trong chiến thánh mà anh luôn tìm kiếm, là nơi điều ước của anh sẽ trở thành hiện thực. Bây giờ thì anh chỉ cần nêu mong ước của mình thôi, rồi chiến thánh sẽ được giải phóng. Nào, anh còn chờ gì nữa? Hãy mau ban cho nó một hình dạng đi. Ngươi là ai? Em là Iriziel. Không phải. Nếu chén thánh đã hoàn thành thì Airi nhất định đã... Mà trở lại đi. Anh nói đúng. Em chỉ đang dùng nhân tính của vỏ bọc để có thể giao tiếp với thế giới bên ngoài, nhưng tính cách của Iriziel vẫn được thể hiện ở đây. Tất cả đều là thật. Vậy mau nói cho ta biết, chén thánh sẽ thực hiện điều ước của ta như thế nào? Điều đó thì Iriziel, chẳng phải anh là người biết rõ điều đó hơn bất cứ ai hay sao? Cái gì? Anh đã biết cách cứu thế giới từ lâu rồi mà. Dựa vào những việc trước giờ anh đã làm, em sẽ tiếp tục nó và đáp lại ước nguyện của anh. Ngươi đang nói cái quái gì vậy? Nếu anh không nhớ, vậy thì chỉ còn cách để anh tự hỏi lại bản thân mình thôi. Một tàu có 200 người, một tàu khác có 300 người, 500 người tất cả, chưa tính Emiya Kirisugu. Tạm giả thiết rằng 501 người này là những gì còn sót lại của nhân loại. Hai con tàu này bị thủng một lỗ lớn ngay thân tàu. Kirisugu có khả năng sửa một con tàu. Giờ thì, người sẽ chọn sửa con tàu nào? Tất nhiên là ta sẽ chọn con tàu có 300 người. Sau khi đưa ra quyết định đó, 200 người trên con tàu còn lại đã bắt giữ ngươi và ép ngươi phải sửa con tàu của họ trước. Ngươi phải làm gì bây giờ đây? Ta sẽ... Giết tất cả 200 người. Chính xác, đó chính là việc mà em và Kirisugu sẽ quyết định làm. Bây giờ 300 người còn sống sót bỏ chiếc tàu bị hư hại, chia ra 2 tàu khác và tiếp tục chuyến đi. Lần này một chiếc có 200 người, chiếc còn lại có 100 người. Tuy nhiên, một lần nữa, 2 tàu lại bị thủng. Khoan, chờ đã. Ngươi bị 100 người trên con tàu nhỏ bắt đi. Họ bắt ngươi phải sửa con tàu của họ trước. Giờ ngươi sẽ làm gì? Còn hỏi sao? Nhưng mà... Đúng. Một lần nữa ngươi lại đưa ra lựa chọn rất chính xác. Thật vô lý. Làm sao mà đúng được chứ? 200 người được sống, đổi lại 300 người phải chết. Cán cân này đã là sai hướng rồi. Không, tính toán của ngươi rất chính xác. Ngươi luôn chọn cú lấy đa số, bỏ lại thiểu số, đúng chứ Emiya Kirisugu. Ngươi luôn giết những kẻ thiểu số ở đầu cân nhẹ hơn. Cho dù điều đó đồng nghĩa với việc có một hàng xét dài đằng sau ngươi, ngươi luôn tin rằng sẽ có nhiều người hơn được cứu, vẫn tin rằng tất cả đều xứng đáng với điều đó. Đây là tất cả những gì ngươi muốn cho ta thấy ư? Đúng, đó là chân lý của Emiya Kirisugu và cũng là cơ sở để chén thánh thực hiện điều ước. Không phải. Đây không phải là điều ta muốn. Ta muốn có một cách khác. Chính vì thế ta mới đặt cược vào phép màu của chén thánh. Muốn điều ước thực hiện, người phải biết thực hiện điều ước đó như thế nào. Nếu người ước cứu rỗi thế giới, nó sẽ được thực hiện theo cách mà người hiểu. Nhảm nhí. Vậy thì phép màu ở chỗ nào chứ? Một điều ngươi cố gắng thực hiện nhưng thất bại, giờ đây sẽ được thực hiện bởi một sức mạnh vượt qua khả năng hiểu biết của con người. Nếu đó không phải là phép màu thì là gì đây? Giờ là câu hỏi cuối cùng. Ngươi sẽ cứu 2 hay là chọn 1? Mừng cha đã về, Kirisugu. Cuối cùng thì cha đã về. Anh đã hiểu cách chén thánh vận hành điều ước rồi chứ. Giờ anh chỉ cần nói ra điều ước của mình để có thể mang vợ anh trở lại và trở về với con gái. Từ giờ cha không thể cùng con xem đồng hồ đào nữa rồi. Cha thật sự rất yêu Ilia bé nhỏ của cha. Vĩnh biệt, Ilia. Tại sao anh lại giết Ilia? Tại sao lại từ chối chén thánh? Tại sao lại chối bỏ mẹ con em?
bên là 6 tỷ người. Con điên của ngươi Emiya Kirisugu. Một bên là gia đình. Quyến rũ ngươi. Anh Ai chịu phải giết mẹ con em để cứu lấy thế giới. Bao giờ Sao lại từ chối nó? Ngươi đã làm tất cả mọi thứ để được như hôm nay. Tại sao ngươi có thể làm như vậy? Vì cái giá phải trả lớn hơn lợi ích đạt được. Thế thôi. Vậy thì hãy đưa nó cho ta. Ngươi không cần người ta cần. Ta chờ ngươi khá lâu rồi đấy Saber. Archer, Nhìn ngươi xem, sao lại ra nông nổi như thế này? tránh đường. Chiến thánh phải thuộc về ta. Nhìn nàng vung vẩy trong tuyệt vọng càng khiến cho nàng thêm quyến rũ. Hãy từ bỏ thanh gươm đó và về làm vợ ta đi. Tại sao lại phải theo đuổi một thứ phù phiếm như chiến thánh chứ? Từ giờ trở đi, với danh nghĩa vua của thế giới này, ta sẽ ban cho nàng mọi thú vui trên đời. Ngươi định cướp chiến thánh của ta bằng những lời nực cười đó sao? Đây không phải là một lựa chọn, đây chính là mệnh lệnh tuyệt đối của ta. Không bao giờ ta đồng ý với điều đó. Cứ trả lời sai bao nhiêu lần cũng được. Để học được cách phục vụ ta, nàng phải học chịu đau trước đã. Kiritsugu, Với danh nghĩa Emiya Kiritsugu, bằng lệnh chú, ta ra lệnh. Saber dùng bảo khí tối thượng nhất phá hủy chén thánh. không được. Tạp chủng, người dám cả gan phá hủy thời khắc thiêng liêng này của ta sao? Bằng lệnh chú thứ ba, ta ra Một người lệnh. ao ước chiến thánh như ngài, tại sao? Saber, hãy hủy diệt chén thánh. Ilya vừa có một giấc mơ. Ilya mơ thấy mình biến thành một chiếc cốc. Cảm giác như mọi thứ bên trong muốn xé nát Ilya vậy. Một cái lỗ đen xuất hiện trên đầu con. Và rồi cả thế giới bốc cháy. Kiritsugu chứng kiến tất cả mọi chuyện xảy ra và bắt đầu khóc. Kiritsugu chỉ có một mình, liệu có ổn không? Ta luôn cố gắng vì chúng ta. Nhất định cha sẽ trở về, đúng không? Tôi nhớ rõ khuôn mặt đó. Khuôn mặt tỏ vẻ hạnh phúc từ tận đáy lòng. Đến nỗi ngỡ như chính ông ấy chứ không phải tôi mới là người được cứu. Vẫn còn sống. Cháu vẫn còn sống. Cháu vẫn còn sống. Cảm ơn cháu. Ông ấy đã nói với tôi như vậy. Mặc dù tôi đang ở bờ vực cái chết, ông ấy lại biết ơn tôi. Cho dù chỉ cứu được một người, với ông ấy như là đã cứu được bản thân mình. 静かに瞬く星たちの散りゆく空届かぬ祈りが天と地を満たしてた